The river's warning. For millennia, Aboriginal folk have explored the relationship between the land, the people, and the animals. Our totems, or our spirit animals, so to speak, are our protectors. We must never eat or harm them. A lot of the time, our totems are like our guardian angels, forever watching over us in this life and the next. There is a story in our family where my dad, being a man from the Kamilaroi clan, had a recurring dream. It has turned into a familial dreamtime story. One where the river and its creatures created a warning, a siren for trouble that was brewing during my workplace at the time. I am fishing along a long and winding river. Stranded in the middle on a raised sandbank, I am somehow oblivious within a basque of crocodiles. Some were small and some were of a size that could swallow me whole. The river is brown and murky, everything is unclear to me, just like the water. It is whilst fishing I notice the crocodiles getting thicker and more aggressive. Clearly congregating ready to have their morsel of human flesh. The largest of the crocodiles lay 7 meters long, his scarred and ancient body rippling among the mud and mangroves. He lifts his head, baring his yellowed teeth. Look at this girl. How stupid of her to fish in the middle of our river. For some reason I remain grounded, unable to see the congregation of man-eaters making their way towards me. The closer they got, the less aware I became. Before too long there were hundreds of crocodiles, all snapping in anticipation. Keen to rip me limb from limb. Hey, Aaron, move over to the other bank. What a move, now. You need to hide in those trees away from all these crocs. I look down and see a small crocodile, barely longer than my forearm, nudging me with its snout. The small crocodile appeared female. She was small but had many scars over her coarse skin. Badges of battles won. How did this small croc survive among all these big ones? How was she not eaten? I don't want to leave you, you'll be eaten. My voice was squeaky. I was unlike myself. Feeling the pressure of danger closing in, I began to panic but still did not move. I'm okay, I'm one of them, they know to leave me alone. You are in danger here, you must move now. With her warning I suddenly had the strength to move. My legs, once heavy and stuck in the mud, were now nimble and agile. The crocodiles launched themselves at me, every which way, snapping and turning their bodies in grotesque shapes. Their claws were scraping, desperately trying to push each other out of the way. Who would get the first bite? Leaping like a bullfrog I narrowly dodged their jaws, stepping on hardened skin as I moved. Their anger was immediate. Get her now. Crunch. Splash. Crack. Quick like a flash I made my way across the crocs, using their bodies as my moving bridge. Go Aaron. Go now into the bush there, go fishing where you can't be seen. The little croc yelled out, her small yet flexible tail swishing and disappearing into the murky water. She easily avoided all the other crocs now swearing and slashing at each other, showing their clear disgust. Taking on her final warning I stayed in the bushes, covered by mangroves and leafy terrain. The crocs could no longer see me. They swam up and down the dirty river, swearing, angry that their meal had gotten away. They never got me, and they never got the little crocodile. This story came about at a time when I was experiencing harassment and bullying in the workplace. My dad, being my greatest mentor and friend, would often console me over the phone before and after work, hearing my pain through the receiver. It was after he had this dream multiple times that he recited it to me, and we soon figured out its contents. The crocodiles trying to eat me were the heads of department and senior employees desperate to cut me down, desperate to rip me apart. The better I did at work, the worse it got. I was out in the middle of the river, an easy target for those wanting me gone. Easy pickings for these old crocs. The little crocodile, clearly an accomplice and friendly coworker, was telling me to hide, to stay away, to be safe from these horrible river creatures. I took this to mean that I needed to keep my distance, not try and integrate, and to keep my head down. I no longer work in this place, thankfully, and have since moved on to greater things. But I will never forget the little crocodile and her wise words through my father. His dream had come at such a good time, and through its interpretation we have experienced our totems looking out for us, keeping their mob safe.
I would like to acknowledging and pay my respects to the traditional custodians of the land, in particular to my mob the Gamilaroi people of southwest Queensland and northwest of New South Wales. I would like to pay my respects to the elders, past, present and emerging, and ac. Cảnh báo của dòng sông. Cảnh báo của dòng sông. Trong nhiều thiên niên kỷ, thổ dân dân gian đã khám phá mối quan hệ giữa đất đai, con người và động vật. Vật tổ của chúng ta, hay còn gọi là linh vật, có thể nói là như vậy, là những người bảo vệ chúng ta. Chúng ta không bao giờ được ăn hoặc làm hại chúng. Rất nhiều lúc, vật tổ của chúng ta giống như những thiên thần hộ mệnh của chúng ta. Mãi mãi dõi theo chúng ta trong đời này và đời sau. Có một câu chuyện trong gia đình của chúng tôi, nơi bố tôi, là một người đàn ông từ gia tộc Gamilaroi, có một giấc mơ lặp lại. Nó đã trở thành một câu chuyện trong mơ quen thuộc, một câu chuyện mà dòng sông và các sinh vật của nó đã tạo ra một cảnh báo, một tiếng còi báo động cho sự cố đang diễn ra tại nơi làm việc của tôi vào thời điểm đó. Tôi đang câu cá dọc theo một con sông dài và quanh co. Bị mắc kẹt ở giữa trên một bờ cát nhô cao, tôi bằng cách nào đó bị lãng quên trong một bể cá sấu. Một số nhỏ và một số có kích thước có thể nuốt trọn tôi. Dòng sông màu nâu và âm u, mọi thứ đều không rõ ràng đối với tôi, giống như mặt nước. Trong khi câu cá, tôi nhận thấy những con cá sấu ngày càng dày và hung dữ hơn. Rõ ràng là đang tụ họp để sẵn sàng lấy mảnh thịt người của họ. Con cá sấu lớn nhất dài 7 mét, thân hình đầy sẹo và cổ quái lăn tăn giữa bùn và rừng ngập mặn. Anh ngẩng đầu, mang hàm răng ố vàng, nhìn cô gái này. Cô ta ngu ngốc làm sao khi đánh cá ở giữa sông của chúng ta. Vì một lý do nào đó, tôi vẫn đứng vững, không thể nhìn thấy đám đông người ăn thịt người đang tiến về phía tôi. Họ càng đến gần, tôi càng ít nhận thức hơn. Trước đó quá lâu, hàng trăm con cá sấu đồng loạt rình mồi, muốn xé xác tôi. Này Erin, chuyển sang ngân hàng khác. Gì, di chuyển, bây giờ, bạn cần phải trốn trong những cái cây đó để tránh xa tất cả những chiếc croc này. Tôi nhìn xuống và thấy một con cá sấu nhỏ, chỉ dài hơn cẳng tay của tôi, đang thúc vào tôi bằng móm của nó. Con cá sấu nhỏ xuất hiện cái. Cô ấy còn nhỏ nhưng có nhiều vết sẹo trên da. Huy hiệu của các trận chiến đã chiến thắng. Làm thế nào mà chú cá sấu nhỏ này lại tồn tại được trong số tất cả những chú cá lớn này? Làm thế nào mà cô ấy không được ăn? Tôi không muốn rời xa bạn, bạn sẽ bị ăn thịt. Giọng tôi lanh lảnh, tôi không giống chính mình. Cảm thấy áp lực nguy hiểm đang ập đến. Tôi bắt đầu hoảng sợ nhưng vẫn không nhúc nhích. Tôi ổn, tôi là một trong số họ, họ biết để tôi yên. Bạn đang gặp nguy hiểm ở đây, bạn phải di chuyển ngay bây giờ. Với lời cảnh báo của cô ấy, tôi đột nhiên có thêm sức mạnh để di chuyển. Đôi chân của tôi trước đây nặng trĩu và lấm lem bùn đất nay đã nhanh nhẹn, hoạt bát. Những con cá sấu lao mình vào tôi. Bằng mọi cách ngoạm và biến cơ thể chúng thành những hình thù kỳ dị. Móng vuốt của chúng đang cào xé, cố gắng đẩy nhau ra khỏi đường đi một cách tuyệt vọng, ai sẽ là người bị cắn đầu tiên. Nhảy như một con ếch ương, tôi né được hàm của chúng, dẫm lên da cứng khi di chuyển. Sự tức giận của họ là ngay lập tức, bắt cô ấy ngay bây giờ, chạm. Phun, nứt, nhanh như chớp, tôi băng qua đôi giày croc, sử dụng cơ thể của chúng làm cầu nối di chuyển của mình. Đi Erin, bây giờ hãy đi vào bụi rậm ở đó, đi câu cá ở nơi bạn không thể bị nhìn thấy. Con cá nhỏ hét lên, chiếc đuôi nhỏ nhưng linh hoạt của nó ngoe nguẩy và biến mất trong làn nước âm u, cô ấy dễ dàng tránh tất cả những chiếc croc khác đang chửi thề và chém nhau thể hiện sự ghê tởm rõ ràng của họ. Nhận lời cảnh báo cuối cùng của cô ấy, tôi ở lại trong bụi cây, được bao phủ bởi rừng ngập mặn và địa hình cây lá. Đôi giày croc không còn nhìn thấy tôi nữa. Họ bơi ngược dòng sông bẩn thỉu, chửi thề, tức giận vì bữa ăn của họ đã trôi đi. Họ không bao giờ có được tôi, và họ không bao giờ có được con cá sấu nhỏ. Câu chuyện này xảy ra vào thời điểm tôi bị quấy rối và bắt nạt ở nơi làm việc. Cha tôi, người cố vấn và là người bạn tuyệt vời nhất của tôi, thường an ủi tôi qua điện thoại trước và sau giờ làm việc, nghe thấy nỗi đau của tôi qua ống nghe. Sau khi trải qua giấc mơ này nhiều lần, anh ấy đã kể lại cho tôi nghe, và chúng tôi sớm tìm ra nội dung của nó. Những con cá sấu cố gắng ăn thịt tôi là những người đứng đầu bộ phận và các nhân viên cấp cao tuyệt vọng muốn chặt tôi. Tuyệt vọng để xé xác tôi. Tôi càng làm tốt hơn trong công việc thì mọi thứ càng trở nên tồi tệ. Tôi đang ở giữa sông, một mục tiêu dễ dàng cho những người muốn tôi đi. Dễ dàng chọn cho những chiếc giày croc cũ này. Con cá sấu nhỏ, rõ ràng là một đồng phạm và đồng nghiệp thân thiện đang bảo tôi hãy trốn, tránh xa để được an toàn trước những sinh vật sông khủng khiếp này. Tôi hiểu điều này có nghĩa là tôi cần phải giữ khoảng cách, không cố gắng hòa nhập và cúi đầu. Tôi không còn làm việc ở nơi này nữa, thật may mắn, và kể từ đó tôi đã chuyển sang những điều lớn lao hơn.
Nhưng tôi sẽ không bao giờ quên con cá sấu nhỏ và những lời nói khôn ngoan của cô ấy qua cha tôi. Giấc mơ của anh ấy đã đến vào một thời điểm tốt, và thông qua cách giải thích của nó, chúng tôi đã trải nghiệm được những vật tổ của chúng tôi đang tìm kiếm chúng tôi. Giữ an toàn cho đám đông của họ. Tôi muốn ghi nhận và bày tỏ lòng kính trọng đối với những người giám hộ truyền thống của vùng đất, đặc biệt là đám đông của tôi, những người Gamilaroi ở Tây Nam Queensland và Tây Bắc New South Wales. Tôi xin bày tỏ lòng kính trọng tới các vị trưởng lão trong quá khứ, hiện tại và mới nổi, và